Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 49, sau khi trở về nội viện gặp Tô Thiên trưởng lão, Tư Viêm đã liền trở về bản môn triệu tập thêm nhân thủ tiến đánh Vân Lam Tông. Cuối cùng, làm xong mọi việc, khi ánh hoàng hôn dần buông xuống, dẫn theo Mỹ Đỗ Toa cùng Tử Nghiên và Lâm Diễm, Tư Viêm cũng liền cùng 3 người phi hành đi tới đấu tràng một chuyến. Ở nơi đó có 2 người đang đợi họ. Và rất nhanh, chỉ sau đoạn thời gian ngắn, Tư Viêm đã tới được đấu tràng. Phía trước anh ấy chính là 2 người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai. Còn ở xung quanh, lúc này đã có rất đông khán giả đi tới. Tất cả những học viên của nội viện đang nhìn 3 người hò reo không ngớt. Phía đối diện, vừa nhìn thấy Tư Viêm, thanh âm Liễu Kình và Lâm Tu Nhai đã liền vang lên. Tiêu Viêm, lần này không cần lưu thủ, ta cùng Liễu Kình sẽ thi triển toàn lực, đánh bại 2 người chúng ta liền làm tay đấm của ngươi. Nghe vậy, Tiêu Viêm liền cười nói, 10 chiêu, trong vòng 10 chiêu, nếu ta không thể cho 2 người các ngươi rớt đài, vậy liền tính ta thua. Thật là cuồng vọng, lần tỉ thí này, ngay cả đại trưởng lão bọn họ cũng đều ở tại đây, ngươi không muốn rút lại lời chứ? Nói dứt lời, trên người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai, đấu khí hùng hồn cũng liền bạo phát, khiến cho toàn sân đấu có một cảm giác nghẹt thở. Ở phía đối diện, thấy 2 người ăn ý như vậy, Tư Viêm mỉm cười nói, khó trách dám kiêu ngạo như vậy, hóa ra là có một ít sắp xếp từ trước. Nói dứt lời, lấy tốc độ nhanh như chớp của mình, Tư Viêm đã liền lao thẳng về phía 2 người kia và bắt đầu công kích. Tuy nhiên, Liễu Kình và Lâm Tu Nhai cũng khá ăn ý. Bởi vậy, cuộc chiến diễn ra hết sức gay cấn. Trong sân đấu, đấu kỹ của 3 người cũng không ngừng đánh ra. Chỉ sau một hồi giao chiến, dưới sức bạo phát của đấu kỹ, một vụ nổ đã ầm ầm bạo phát, phá tan đấu tràng ở bên trong. Sau đó, chỉ sau tích tắc, khi vụ nổ qua đi, thân ảnh Tư Viêm đã xuất hiện ở bên ngoài. Bởi vậy, ngay lập tức, Liễu Kình và Lâm Tu Nhai đã liền theo sau. Lúc này đây, vẫn như trước, 3 người lại đứng đối diện nhau, còn khán giả họ cũng phải lùi ra xa để tránh bị kinh khí làm cho tổn hại. Và vẫn như lúc trước, dưới tốc độ của mình, chỉ sau tích tắc, Tư Viêm đã liền lao về phía Liễu Kình và Lâm Tu Nhai công kích. Bởi vậy, chứng kiến tốc độ kinh người của Tư Viêm đang không ngừng lao tới, 2 người vô cùng kinh ngạc. Trên tay, thủ trảo cũng không ngừng đón đỡ. Ở phía xa, chứng kiến Tư Viêm thi triển thân pháp, Mỹ Đỗ Toa cũng có chút tán thưởng, ánh mắt đã hiện lên một nét dịu dàng nào đó. Còn trên sân đấu, sau một hồi giao chiến, tới cuối cùng, trường thương trong tay Liễu Kình cùng kiếm khí trong tay Lâm Tu Nhai đồng thời bạo nộ. Chỉ trong tích tắc, 2 người đã liền đánh thẳng về phía Tư Viêm. Chứng kiến công kích lao tới, khí thế trên người Tư Viêm bạo phát, chỉ trong tích tắc đã phóng người lên, sau đó trực tiếp tung cước đá văng 2 người Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai ra khỏi sân đấu. Bởi vậy, chứng kiến cảnh tượng này, ở bên ngoài, mọi người không khỏi kinh ngạc vô cùng. Ngơ ngác một hồi, sau đó tiếng hò reo cũng ầm ầm vang lên. Nhất thời, một cảnh tượng náo nhiệt cũng liền diễn ra tại học viện. Nhìn Tư Viêm, Liễu Kình cười khổ nói, tên kia quả thực quá kinh khủng, năm đó ta còn có thể cùng hắn liều mạng, nhưng hiện giờ, khó trách ngay cả Huân Nhi, cô gái xuất sắc như vậy cũng đem lòng yêu hắn. Cuối cùng, sau trận đấu, 3 người liền cùng nhau hợp lại một chỗ và nói chuyện rất vui vẻ. Còn Tư Viêm có thêm nhân thủ, anh ấy cũng rất vui mừng. Thời gian cứ thế qua đi, khi màn đêm buông xuống, ở trong một căn phòng nhỏ, Tiêu Viêm cùng Tiêu Ngọc và Tiêu Mị cũng đang nói với nhau một vài chuyện liên quan tới việc trở về Gia Mã Đế Quốc. Lúc này, dưới sự sắp xếp của Tiêu Viêm, 2 người tạm thời sẽ ở lại học viện, có thông tin gì, anh ấy sẽ thông báo sau. Nghe vậy, Tiêu Mị và Tiêu Ngọc cũng gật đầu đồng ý. Màn đêm qua đi, khi bình minh ló dạng, ở bên trong khu rừng vắng vẻ, Tiêu Viêm hai mắt nhắm lại. Khoảnh khắc này đây, anh ấy đã hoàn toàn tập trung tinh thần. Sau đó, đấu khí nhất thời bạo phát, chỉ trong tích tắc, anh ấy đã lại một lần nữa tiến vào không gian tu luyện để ấn quyết. Ở nơi đó, lấy Tư Viêm làm trung tâm, ánh vàng cũng không ngừng sáng lên, cẩn thận vận chuyển đấu khí, Tư Viêm cũng đồng thời kết thủ ấn làm không gian nơi đây vận chuyển đúng quỹ đạo của nó. Cuối cùng, lấy cỗ năng lượng hùng hồn bạo phát, Tư Viêm liền phóng người lên không trung. Sau đó, từ nơi anh ấy đang đứng, thủ ấn màu xanh huyền bí cũng liền xuất hiện. Chậm rãi mở hai mắt, một chưởng đánh ra, Tư Viêm liền đầy thủ ấn bay về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ cũng liền bạo phát, làm đất đá bay tung tóe, mặt đất vì vậy cũng rung động kịch liệt. Nhìn về phía đất đá vỡ vụn, Tiêu Viêm có chút vui mừng. Sau quá trình nỗ lực tu luyện, rốt cuộc khai sơn ấn cũng có tiến triển. Ở bên cạnh, thấy vậy Dược lão liền vuốt râu sau đó nói: "Đây là khai sơn ấn sao? Không hổ là địa sao cao cấp đấu kỹ. Lão sư, trước đây người có từng nghe qua bộ đấu kỹ này bao giờ chưa?" "Ha ha, để ấn quyết, thanh danh lớn như vậy, thế nào lại chưa nghe nói qua? Bộ đấu kỹ không phải ai cũng có thể luyện tập. Năm đó ta cũng có hứng thú không nhỏ với bộ thủ ấn đấu kỹ này, đáng tiếc vẫn chưa thu được vào tay. Bộ thủ ấn đấu kỹ này luyện đến đại thành thì chuyện phá núi lập biển cũng không phải là không thể." Nghe thấy chuyện này, Tiêu Viêm cũng cảm thấy kinh ngạc vô cùng. Cứ thế, hai thầy trò cùng liền trò chuyện rất nhiều việc liên quan tới đế ấn quyết.
Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, khi nhắc tới chuyện tiền đánh Vân Lam Tông, Tiêu Viêm lại có chút dao động. Thế vậy, Dược lão liền nhìn học trò nói: lấy thực lực của ngươi hiện tại, muốn chắc chắn lấy mạng Vân Sơn cũng có chút khó khăn, thế nhưng cũng không phải là hoàn toàn không có khả năng. Lão sư, có biện pháp gì sao? Đem đệ ấn quyết đệ nhị ấn tu luyện thành. Hiện tại, ta ngay cả đệ nhất ấn cũng không hoàn toàn nắm giữ, đệ nhị ấn làm sao có thể? Ha ha, một khi đã như vậy thì chỉ còn một cách mà thôi, xung hợp ba loại dị hỏa, thi triển Phật Nộ Hỏa Liên. Cái gì? Xung hợp ba loại dị hỏa, Phật Nộ Hỏa Liên? Đúng, nếu ngươi thật sự có thể đem ba loại dị hỏa dung hợp thành Phật Nộ Hỏa Liên thì việc lấy mạng Vân Sơn không phải là điều nói suông nữa. Nghe vậy, Tiêu Viêm vô cùng kinh ngạc, thế nhưng Dược lão đã nói chắc chắn không thể nào sai được, bởi vậy Tiêu Viêm cũng liền bắt tay vào thử một chút. Nương theo đó, ngồi trên đỉnh núi, ba cỗ năng lượng cùng ba loại màu sắc của dị hỏa cũng liền xuất hiện. Theo cơ thể Tiêu Viêm vận chuyển, chỉ sau thời gian ngắn, ba loại hỏa diễm đã liền vây quanh cơ thể Tiêu Viêm. Sau đó, dưới sự điều chỉnh của Tiêu Viêm, rốt cuộc ba loại dị hỏa cũng dần xuất hiện dấu hiệu dung nhập. Cuối cùng, một luồng hỏa diễm mới cũng được tạo ra. Nhìn thấy nó, Tiêu Viêm cũng rất vui mừng, và Dược lão cũng thế, ông rất hài lòng về học trò của mình. Thời gian qua đi, trong lúc Tiêu Viêm đang chăm chỉ luyện tập thì đột nhiên ở phía xa, một con chim mang theo thông tin đã liền xuất hiện. Ở trên đó, Tiêu Lệ nói với Tiêu Viêm mọi chuyện đã sẵn sàng, tùy thời đều có thể rời đi. Bởi vậy thấy tin này, Tiêu Viêm rất vui mừng. Trở về học viện, Tiêu Viêm cũng liền nói lời chào tạm biệt mọi người. Ở bên cạnh, Tô Thiên trưởng lão ánh mắt có chút thoáng buồn nói: hôm nay ngươi quyết định rời đi sao? Đa tạ trưởng lão, mọi việc của nhị ca đã tạm ổn, giờ là lúc ta cần phải đi rồi. Mọi người nên dừng ở đây thôi, nhất định ta sẽ còn quay trở lại. Đại trưởng lão, mấy năm nay đa tạ ngài giúp đỡ, Tiêu Viêm suốt đời không quên ân tình của ngài. Tiểu tử này, chuyến này cẩn thận một chút, ta sẽ phái người chú ý tới Tiêu môn, chờ khi ngươi trở về sẽ thấy một Tiêu môn vẫn như cũ. 3 năm ở chung cùng các vị, tình cảm của mọi người Tiêu Viêm sẽ không quên. Ngày sau nếu cần ta hỗ trợ, chỉ cần Tiêu Viêm còn sống, mọi người cứ việc đến Gia Mã Đế Quốc tìm ta. Tiêu Viêm, chờ ta cùng Hổ gia tốt nghiệp, hơn nữa đột phá tới đấu vương cấp bậc, chúng ta liền đi Gia Mã Đế Quốc tìm ngươi, đến lúc đó sẽ tới giúp ngươi một tay. Đến lúc đó Tiêu Viêm ta chắc chắn sẽ cùng với ngươi, không say không về, coi như đền bù lỗi ta vội vàng ly biệt ngày hôm nay. Có thể đi được chưa? Nghe bị đội toa nói vậy, Tiêu Viêm cũng dừng lại, sau đó hai cánh khẽ động, lấy anh ấy dẫn đầu, dẫn theo bị đội toa cùng Liễu Kình, Lâm Tu Nhai cùng Tử Nghiêm và Lâm Diễm, Tiêu Viêm cũng liền phóng thẳng về phía bầu trời xa. Nhìn theo bóng lưng 6 người biến mất, Hổ gia và Ngô Hạo rốt cuộc cũng không nhịn được hỏi Tu Thiên trưởng lão về việc đánh bại của Tiêu Viêm. Và đáp lại, Tu Thiên trưởng lão cũng nói cho hai người biết chuyện thành công hay không là vô cùng khó nói. Sau đó, ông cùng mọi người cũng liền quay người rời đi. Thế nhưng đang đi, cước bộ ông đột nhiên dừng lại, nhìn về phía Tiêu Viêm. Tu Thiên trưởng lão thở dài nói: tiểu tử, hy vọng không lâu sau sẽ có tin tốt truyền về. Thời gian qua đi, rốt cuộc Tiêu Viêm cùng 5 người cũng tới được Phong Thành. Lúc này, mang theo khí thế mãnh liệt, Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện trước mọi người. Và tất nhiên, ở tại Phong Thành, mọi người đã tập hợp đông đủ. Bởi vậy, nói vài lời phát biểu, Tiêu Viêm cũng liền cùng mọi người lên thuyền rời đi. Nương theo đó, một cảnh tượng hùng hồn cũng liền diễn ra. Ở phía trước thuyền, lấy khí thế mạnh mẽ, Tiêu Viêm liền quát: Gia Mã Đế Quốc, Vân Lam Tông, Tiêu Viêm ta đã trở lại. Đến đây thì hết tập 50/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại.